Certaines soirées en semaine et certains jours en week-end. Pour en connaître les détails, nous vous invitons à consulter le calendrier affiché à bord des trains ou les applis. Monsieur, le prochain train, avancez. Mông mát và nhà thờ. Đây, nó sẽ có chương trình này. Một là xe này, sau đó đi dọc sân Roma này, đi đẹp nhất này, sau cả bản môn đại lộ Champs Élysées này. Hôm nay xong rồi. Cuidado con el escalón al bajar. Nhưng mà em nhìn đứng ở bên này chụp nó đẹp hơn. Không phải đâu. Paris authentic kìa. Cái gì đang bay trên đời trời. Chào anh đặt nó về.
demande, la personne qui demande, c'est une personne de leur village. Non, c'est une personne de Moline.太阳在这边。请问师傅，你该是吃吗？好。Donc cet après-midi, on aura une nouvelle dégustation de ce Weibao et également de Gogu Bao, des desserts chinois et plats chinois. Donc, des plats aux champignons et ces plats-là qui sont des desserts chinois préparés par nos boulangers chinois venus de Chine.去十三區度食嘢，你咁啊你買啲一條食
Sandwich grec. Merci. Thank you. Thank you. Menu 1, non? Menu 2. Menu 2, one. One salad. Sandwich. Avec boisson, c'est ça? Boisson, qu'est-ce que tu veux comme boisson De l'eau. D'accord. Deux menus 1. Ah non, non, non. Alors, C'est combien le menu 9,50. On donne 19. Turkish hash. Ela falei para nós. 27 đồng nhỉ? This is beef and 200. Mình mở tiền lên ra là chúng nó sẽ Não, algum da chicken. Hello. Turkish. 24. bóng à?
C'est quoi ça?
Guarda bene, bene poi. Yes, how you boys? Cuando ustedes entran o entre el cliente que entre, los saludan, les van contando un pequeño resumen de la vida del tutor y van caminando. Pero la asesora lleva... А там какое-то мероприятие. Hôm nay cứ toàn mình rồi, 왔다 갔다 해야 돼.
làm quạt. Đây, cậu ở đâu rồi? Khoe ngay. Đây, cho quay xem mặt. Chào con gì vậy chị Đằng? Đấy. Bố tại sao Ăn thử về món ăn. Ôi trời, sao mà cuốn nó lại ở bên đây nó phải như vậy chứ nó nhỏ cái trên mắt vậy. Phở nó cũng phải bự gấp đôi tô phở nhà mình. Dạ ở đây bún có bún khô thôi, không có bún tươi, không ai bán bún tươi. Ba hả? Em ăn ở đây riết hôm qua em về Việt Nam á, em ăn em bảo lúc mà em kêu cái tô mấy tô phở với tô bún bò Huế. Em không làm thịt heo tại vì khu em nhiều hồi á. Phải xin, nói chung là bây giờ càng ngày nó càng khó chị. Thậm chí mà chị lấy chồng cũng khó nữa. Hồi xưa lấy chồng là chỉ có theo chồng là có tịch. Bây giờ lấy chồng phải có việc làm, phải biết tiếng. Mà mọi người mới ăn xong là tụi tao Ai cũng phải cố ăn phần của mình đó. rồi mời cả nhà. Cái đố đi này. Cái đố gì đây này? Ăn cái đôi cả được không? Sao vậy? Chị? Cái đôi đi. Nhiều quá hả? Cái đôi đi Minh. Sao mà quay này đấy? Sao vậy ạ? Không phải đi để thay đổi nhau. Không, đây coi quay không? À, đây là có đâu. Mời cả nhà. Dạ, Con ăn cơm không? Con xong rồi. Nói rồi, anh nói cái việc đó là hai vợ chồng cũng ý thức được cái chuyện dạy con là chuyện việc vô là việc